Chào mừng các bác đã quay trở lại với Ango News, nơi những chiếc xe đến từ phương trời xa lạ cũng được bóc kỹ như một gói mì tôm hết hạn 3 năm. Hôm nay, xin giới thiệu với quý vị một ứng cử viên đầy tiềm năng cho danh hiệu chiếc SUV gây lú nhất năm, Lada Asimut, sản phẩm đến từ nước Nga, nơi người ta thường quen với xe tăng hơn là xe đô thị. Mà khoan, nhìn qua Asimut thì cũng hơi giống xe tăng mini thật. Đầu xe góc cạnh, logo Lada to như niềm tự hào thời Liên Xô, còn thân hình thì như thể Dacia Duster vừa bị hút chân không và đắp thêm đèn LED. Vâng, đừng để cái tên lạ tai đánh lừa quý vị. Dù nghe như tên vệ tinh thời chiến tranh lạnh, Lada Asimut lại là mẫu SUV B+ hiện đại, vừa được giới thiệu chính thức và dự kiến bán tại Nga vào cuối năm 2025. Theo đúng logic xuất khẩu của Lada từ trước đến nay, nơi nào có ổ gà, nơi đó có cơ hội, thì Việt Nam hoàn toàn có thể nằm trong danh sách đích đến trong năm 2026. Tại sao đến chờ? Vì Lada đang làm điều chưa từng thấy, thiết kế mới, công nghệ mới và dám bước chân vào sân chơi của những Creta, X-Force, Seltos. Không còn kiểu thô kệch lắp ráp trong chuồng bò như mấy dòng Granta hay Vesta. Asimut lần này nhìn cực kỳ ra dáng xe toàn cầu, từ LED, đường nét cho đến thông số kỹ thuật. Cảm giác đầu tiên khi nhìn thấy Asimut, kiểu như bắt gặp một anh công nhân Nga mặc vest Hugo Boss, đi giày da mà vẫn mang theo kìm cắt điện trong túi sau. Nó vừa có vẻ ngầu của SUV đô thị, vừa gợi cảm giác chiến thuật đặc nhiệm kiểu Đông Âu. Nhưng thật ra, điều khiến Asimut thu hút không chỉ nằm ở ngoại hình mà là lời hứa hẹn. Tôi sẽ về Việt Nam, và nếu giá tôi ngon, tôi sẽ khiến phân khúc SUV B+ phải rung mình. Tóm lại, đây không chỉ là một chiếc SUV Nga, đây là cú comeback được đầu tư kỹ lưỡng nhất của Lada kể từ thời Niva. Và bây giờ chúng ta hãy cùng bóc kỹ chiếc Asimut này, từ vỏ tới ruột, xem liệu nó có đáng trở thành lựa chọn dị nhưng chất trong tương lai hay không. Nếu chỉ nhìn thoáng qua, có thể bạn sẽ tưởng Lada Asimut là một phiên bản phóng đại của Dacia Duster đã được ăn cơm gà Nga trong 2 năm liền. Nhưng khoan vội đánh giá, vì chiếc xe này không chỉ to xác mà còn toát ra khí chất lạnh lùng kiểu Nga, kiểu mà chỉ cần đậu trong bãi xe thôi cũng khiến mấy con xe đô thị kế bên phải tự động bật đèn khẩn cấp. Bắt đầu từ mặt trước, Lada không ngần ngại khoe ra một lưới tạ nhiệt lớn hình chữ X mạnh mẽ, thứ ngôn ngữ thiết kế đang trở thành DNA của các dòng xe Lada mới. Đèn pha LED dạng chữ L úp ngược, kéo dài tới tận nắp capo, gợi chút gì đó mang phong thái Lexus, nhưng thay vì sang trọng, nó lại đậm chất kẻ sẵn sàng lái xe xuyên băng tuyết để mua vodka. Nắp capo được dập nổi rõ ràng, hai bên là các đường gân như cơ bắp cánh tay của lực sĩ Olympic Nga. Kết hợp với ốp hông thân xe nhô cao và sắc cạnh, Asimut không ngại thể hiện mình là một chiếc xe sẵn sàng leo dốc, lội bùn và đậu trước Starbucks chỉ để gây áp lực thẩm mỹ lên Kona bên cạnh. Điểm cộng lớn ở phần đuôi là dải đèn hậu LED nối liền, tạo hiệu ứng chiều rộng giả lập khá ấn tượng. Không quên cản sau dập nổi nhấn nhá nhôm giả, thêm phần SUV kiểu Fake it till you make it. Đặc biệt, gầm xe lên đến 208mm, ngang bằng nhiều dòng bán tải, tạo cảm giác không chỉ đi phố mà còn sẵn sàng đi bắt cá trên bằng. Mâm 18 inch 2 tông màu càng làm rõ thông điệp, tôi là SUV thực sự, không phải hatchback đội lốt. Nhưng nếu muốn chôn nhẹ một tí, ta có thể bảo Asimut nhìn từ xa cứ tưởng xe châu Âu đang cosplay Fast and Furious phiên bản vùng Siberia. Tóm gọn, ngoại hình Asimut không tạo ra đột phá mới trong ngành thiết kế SUV, nhưng chính sự pha trộn giữa góc cạnh Đông Âu và chi tiết hiện đại kiểu phương Tây lại làm nó trở nên khó quên. Và trong thế giới SUV đô thị, nơi chức nào cũng như cái bánh bao hấp, thì việc trông như một cục đá cuội biết phát sáng cũng là lợi thế. Chúng ta đã nói về ngoại hình cứng cáp. Bây giờ hãy mở cửa ra và... Ồ, bất ngờ chưa? Bên trong Lada Asimut không còn là thế giới nhựa đen cứng như đời Lada Kalina nữa. Thay vào đó là một khoang lái được chăm chút tới từng mm, trông như Vesta Cross được tăng kích thước và gửi đi học đại học ngành công nghệ thông tin. Ngay khi bước vào, đập vào mắt là một cụm đồng hồ kỹ thuật số kết hợp với màn hình trung tâm 10 inch đặt nổi, hơi nghiêng về phía người lái, vừa hiện đại vừa có tí gì đó giống màn hình ATM. Nhưng điểm đáng nói là màn hình này không chỉ đẹp mã, nó chạy hệ điều hành riêng do Navitel và Spur phát triển, có tích hợp trợ lý ảo Salut, đủ để khiến Alexa hay Siri phải dè chừng nếu biết tiếng Nga.
Chất liệu nội thất tuy chưa đạt đến độ mềm mại kiểu xe Đức, nhưng rõ ràng đã thoát khỏi cái bóng nhựa cứng thời Xô Viết. Ghế ngồi có bản rộng, bọc da giả hoặc nỉ tùy phiên bản, chỉnh điện ở bản cao. Vô lăng 3 chấu bọc da, tích hợp phím điều khiển đa năng, cùng với cụm cần số được thiết kế lại, không còn kiểu cần gạt nước máy giặt nữa, mà thực sự gọn gàng và có tí gì đó hơi Hyundai. Tiện nghi, có đủ đồ chơi, điều hòa hay vùng độc lập, sưởi vô lăng, sưởi ghế trước, sưởi kính lái và cả sưởi kính hậu. Nói chung là nếu bạn sống ở Bắc Cực thì chỉ cần ngồi trong xe Lada Azimut là thấy xuân về. Đặc biệt, phiên bản cao cấp còn có cửa sổ trời toàn cảnh, sạc không dây, cốp điện và camera 360, những món đồ chơi khiến người ta thốt lên: "Ủa, Lada từ bao giờ biết chiều người dùng vậy?" Nhưng tất nhiên, không gì hoàn hảo. Khoang sau tuy rộng, nhưng mặt ghế hơi ngắn, chưa thật sự tối ưu cho hành khách cao 1m80 đổ lên. Cái này là truyền thống, Lada vẫn chưa học được chiêu đệm ghế sâu tới gối như xe Nhật. Và cũng chưa thấy có bản nào có làm mát ghế. Nên nếu về Việt Nam, bác nào ngồi lâu mùa hè thì vẫn phải chấp nhận chảy mồ hôi ngồi sang chảnh. Tổng kết lại, nội thất của Azimut là một bước nhảy vọt lớn của Lada. Có thể nó chưa sang như Peugeot 2008 hay tinh tế như Kia Seltos, nhưng nó cho thấy Lada đã thoát ra khỏi thời kỳ xe cứng như lý tưởng cách mạng để bước vào kỷ nguyên của xe biết chiều lòng khách hàng. Và quan trọng nhất, nó đủ xịn để bạn quên luôn Lada từng là hãng xe chuyên sản xuất Niva xé gió trên núi. Chúng ta đã có ngoại hình ngầu, nội thất tử tế. Giờ đến phần mà dân chơi xe hay hỏi đầu tiên: xe này máy gì, kém nổi không? Và câu trả lời là có, nhưng đừng đòi phóng như VinFast Lux V8. Lada Azimut hiện được giới thiệu với hai lựa chọn động cơ truyền thống, kiểu ăn chắc mặc bền, đúng phong cách Đông Âu. Động cơ 1.6 lít hút khí tự nhiên, công suất khoảng 89 kW, nghi 120 mã lực. Động cơ 1.8 lít hút khí tự nhiên, công suất khoảng 109 kW, nghi 132 mã lực. Cả hai bản này đều dùng công nghệ nạp khí tự nhiên truyền thống, không turbo, không may hybrid, không có hộp đen AI nào can thiệp, đúng kiểu máy cơm bình dân, chạy hoài không chết. Tất nhiên, với dàn công nghệ như vậy thì ai đó đòi cảm giác dính ghế có thể sẽ dính mồ hôi trước. Về hộp số, Lada chơi an toàn. Bản tiêu chuẩn dùng số sàn 6 cấp, phù hợp với dân Nga thích kiểm soát và tài xế Grab muốn về số như võ sư. Bản cao cấp dùng hộp số vô cấp CVT, êm ái hơn, tiết kiệm nhiên liệu, nhưng cũng mang đến trải nghiệm nhấn mãi không thấy sang số. Có lời đồn rằng trong tương lai gần, hãng sẽ tung ra bản turbo 1.8 lít, cộng suất khoảng 150 mã lực, đi kèm hộp số tự động thật sự. Nhưng hiện tại thì Azimut vẫn đang giữ gìn truyền thống hộp số kiểu búa tạ, đơn giản, dễ sửa và phù hợp với cả thời tiết âm 40 độ lẫn thợ máy ngoài chợ trời. Ưu điểm của động cơ này là gì? Dễ bảo trì, ít hỏng vặt, hoạt động bền bỉ trong điều kiện khắc nghiệt, đúng chuẩn Nga. Xe không ngắn mùn, không sợ tuyết và nhất là không cần máy chẩn đoán hiện đại để sửa mỗi lần đèn check engine sáng. Nhược điểm, thì đây không phải xe dành cho người thích vượt mặt xe buýt mỗi sáng đi làm. Công suất đủ đi phố, đủ đi tỉnh, nhưng để leo đèo nhanh hay chở phun người cộng đồ thì cần một chút kiên nhẫn và một playlist nhạc mạnh để không buồn ngủ. Về mức tiêu hao nhiên liệu, Lada chưa công bố chính thức, nhưng với công nghệ động cơ và thân hình cỡ trung dự đoán khoảng 7 đến 8 lít trên 100 km đường hỗn hợp. Không quá tiết kiệm kiểu hybrid, nhưng vẫn khá hợp lý nếu bạn muốn xe bền mà không phải nạp điện mỗi tối như điện thoại. Tổng kết, Azimut không nhanh, không mạnh, nhưng chạy được, chạy mãi và chạy ở những nơi mà Waze cũng không tìm ra đường. Nói cách khác, đây là chiếc SUV giống như bạn trai biết sửa ống nước, không sexy lắm nhưng cưới được. Vâng, bây giờ là phần mà nhiều người Việt quan tâm sâu sắc. Chiếc xe này đi đường xấu có ổn không? Bởi lẽ nếu ở Nga, xe phải sống sót sau mùa đông âm 40 độ và mặt đường nứt to như rãnh Mariana, thì về Việt Nam, nơi ổ gà là bạn thân của lốp xe, cũng phải cho thấy bản lĩnh địa hình. Lada Azim được phát triển trên nền tảng nâng cấp từ Vesta SW Cross, vốn đã nổi tiếng với khả năng chịu đựng đường xá khó nhằn ở Nga. Điều đầu tiên cần nhấn mạnh là gầm xe cao tới 208mm, một con số rất ấn tượng trong phân khúc SUV B, ngang ngửa bán tải hạng nhẹ. Chưa kể, với lốp dày, hộc bánh lớn và hệ thống treo kiểu MacPherson phía trước, thanh xoắn phía sau, Azimut sẵn sàng băng qua con lươn,
trèo lên vỉa hè hoặc vượt đèo Tam Đảo mà không phải gọi cứu hộ. Một điểm cộng cực to là xe có Terrain Mode, tạm dịch là chế độ địa hình, cho phép điều chỉnh phản hồi bướm ga và hộp số khi đi đường trơn trượt, tuyết hoặc sỏi đá. Nghe thì chất như xe off-road chuyên dụng, nhưng thực tế hãy chuẩn bị tinh thần. Azimuth chỉ có hệ dẫn động cầu trước FWD. Nghe hơi sai trái, nhưng đó là sự thật. Tức là cái mode off-road này giống như khi bạn mặc áo giáp chống đạn, nhưng vẫn không mang súng. Nhìn có vẻ sẵn sàng chiến đấu, nhưng xin đừng thử đánh boss. Dù vậy, độ linh hoạt thân xe kết hợp với góc tới và góc thoát khá rộng đang chờ thông số chính thức, giúp Azimuth vẫn xử lý ngon nghẻ các loại ổ gà, đường ngập hay đá lăn xưởng gạch. Đặc biệt, thân xe không bị quá dài nên xoay trở trong phố hoặc đường núi sẽ không là vấn đề. Và nếu bạn cần một phép thử thực tế, chỉ cần biết xe Nga thiết kế để chạy xuyên qua Siberia, nghĩa là bùn, tuyết, ổ ga, hố bom sau Thế chiến, Azimuth đều đã nghe qua. Thế nên chạy đường tỉnh lẻ Việt Nam hay dạo quanh Đà Lạt mùa mưa, quá nhẹ. Tóm lại, Azimuth có gen off-road trong tâm hồn, nhưng là kiểu sống nội tâm. Nó có thể không bò lên núi như Pajero, nhưng vẫn mạnh mẽ hơn hầu hết các đối thủ trong phân khúc SUV đô thị. Quan trọng là bạn lái nó sẽ thấy tự tin khi vào cua, dàn đường không quá sốc, và quan trọng nhất là không bị xấu hổ khi phải lùi xe trên con dốc đầy đá xanh. Đến đoạn này có lẽ nhiều bác đang nghĩ, ủa, xe Nga có nội thất ổn, chạy được, mà có công nghệ gì không? Hay chỉ là vỏ mạnh nhưng ruột mộc mạc? Và đó chính là cú twist nho nhỏ mang tên Lada Azimuth biết chơi đổ thật. Đầu tiên là các tính năng tiêu chuẩn, và xin nhấn mạnh, tiêu chuẩn nhé, chứ không phải để đó bán thêm gói option. Màn hình trung tâm 10 inch thì khỏi nói rồi, quá rõ ràng ở phân đoạn trước. Bên cạnh đó, Azimuth có sạc điện thoại không dây, điều hòa 2 vùng độc lập, sưởi ghế trước, sưởi vô lăng, sưởi kính lái và cả kính hậu. Camera lùi trên bản tiêu chuẩn và camera 360 trên bản cao cấp. Cốp điện điều khiển từ xa, đèn nổ từ xa để khởi động sưởi cabin trước khi lên xe. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Đèn nổ từ xa, tính năng mà nhiều mẫu xe Hàn ở Việt Nam còn phải nâng cấp qua gói Plus xịn, thì Azimuth có sẵn, vì ở Nga lạnh đến mức ngồi lên ghế mà không sưởi là coi như chết cóng. Một chi tiết khá thú vị nữa là trợ lý ảo Salut, giọng Nga, hơi trầm và kiêu kỳ. Nó có thể bật nhạc, điều chỉnh điều hòa, chỉ đường hoặc đọc tin tức thời sự ở Nga. Còn về Việt Nam, cần cập nhật firmware hoặc chấp nhận việc nó sẽ chỉ bạn đi về Moscow mỗi khi hỏi đường ra chợ Tân Bình. Tính năng giải trí không nhiều app như xe chung, nhưng hệ điều hành đơn giản, ít lag, không cần cấu hình khủng. 6 loa tiêu chuẩn, đủ để bạn nghe Bolero hay EDM tùy mood, và quan trọng là không phải mở app mất 30 giây mỗi lần để máy. Một điểm mà người Việt rất quan tâm, có cửa sổ trời toàn cảnh không? Có, nhưng chỉ bản cao cấp. Có thể mở được hay không thì tùy độ rảnh của thời tiết. Nhưng ít nhất khi trời đẹp, bạn vẫn có thể ngửa cổ lên nhìn mây và tự hỏi, ủa, sao Lada hôm nay xịn dữ? Dù có khá nhiều tính năng xịn, nhưng Azimuth vẫn thiếu vài món thời thượng như là mắt ghế, hiển thị SUD hay cruise control chủ động. Cũng phải thôi, Lada đâu thể từ xe tăng chuyển qua tàu vũ trụ chỉ sau một thế hệ. Tóm lại, trong thế giới xe phổ thông tầm giá 800 đến 1 tỷ VND nếu về Việt Nam, thì Lada Azimuth trang bị vừa đủ để bạn cảm thấy sướng, không thừa để bị hỏng và không thiếu đến mức phải gọi thợ độ phụ kiện. Và có khi, chính sự mộc mạc biết lựa chọn này lại là điều khiến xe trở nên đáng tin. Kiểu như ông bạn không xài điện thoại flagship nhưng lúc nào gọi cũng bắt máy. Và cuối cùng, phần khiến mọi người quyết định dốc hầu bao hay dốc ngược suy nghĩ, giá bán. Ở Nga, Lada Azimuth được định vị ở phân khúc SUV B+, nằm giữa Vesta Cross và Niva mới. Dự kiến giá khởi điểm tại thị trường nội địa là từ 2,5 đến 3 triệu rúp, tức vào khoảng 650 đến 790 triệu đồng tiền Việt, tùy tỷ giá và tình hình, đột biến địa chính trị. Nghe qua thì dễ thở đấy, nhưng đừng vội mơ mộng đưa 790 triệu đi mua Azimuth tại Sài Gòn. Khi về tới Việt Nam, sau thuế nhập khẩu, phí trước bạ, đăng ký, biển số, chi phí vận chuyển, chênh lệch lòng tin và cả thuế nỗi sợ xe Nga, thì con số cuối cùng hoàn toàn có thể vọt lên 1 tỷ đến 1,1 tỷ đồng.
đặc biệt nếu được phân phối bởi đại lý không quen bán xe vì đam mê. Tức là một chiếc Azimuth bản cao khi lăn bánh tại Việt Nam có thể ngang giá với Kia Seltos Luxury, Hyundai Creta 1.6 Turbo nếu có, Honda HR-V bản G, thậm chí chạm mép Peugeot 2008. Vậy câu hỏi đặt ra, Azimuth có gì để đấu? Về thiết kế ngoại hình, ăn đất Creta và Seltos về độ hầm hố. Về nội thất, sạch sẽ, có nhiều option, nhưng thua Peugeot 2008 về độ sang. Về khung gầm cao, ưu thế rõ ràng, cao nhất phân khúc. Về động cơ, trung bình, vừa đủ đi, không phải để đua. Về tính năng, gói sưởi các thể loại là điểm nhấn độc nhất, chưa ai làm giống. Về thương hiệu, gây tò mò nhưng cần thời gian để xây lòng tin. Nếu Lada chọn chiến lược định giá thông minh, tức là chấp nhận biên lợi nhuận mỏng, giá bản tiêu chuẩn rơi vào khoảng 850 triệu lăn bánh và bản cao cấp dưới 1 tỷ, thì Azimuth có cửa thật sự. Đặc biệt nếu họ chịu khó đầu tư hậu mãi, cung cấp linh kiện và làm người dùng bớt sợ mua xe không ai biết sửa. Ngược lại, nếu nhập về với tâm thế hàng lạ nên đắt một tí cũng được, thì khả năng cao Azimuth sẽ trở thành một chiếc xe thú vị chỉ để xem review chứ không để mua. Kiểu như G63 của người giàu thích sưu tầm, chỉ khác là cái này là SUV Nga của người từng thích UAZ nhưng giờ cần airbag. Tổng kết, Lada Azimuth là một cú đánh bất ngờ từ nước Nga, có tiềm năng, có thiết kế, có option, và nếu giá hợp lý, đây có thể là chiếc SUV thú vị nhất bạn từng cân nhắc trong tầm giá dưới 1 tỷ. Còn không thì ít nhất bạn vẫn có một video này để cười nhẹ và bảo, ủa, xe Nga giờ ghê vậy hả? Cảm ơn anh em đã xem hết video. Đừng quên để lại bình luận nếu Azimuth về Việt Nam, bạn có dám mua không? Và nhớ bấm subscribe, like và chia sẻ kênh Ango News, nơi xe lạ, xe dị và cả xe thật sự ngon đều được bóc kỹ như gói bánh chưng bị để quên trong tủ đông từ Tết năm ngoái.